Dạ, và bây giờ Kim Linh xin kính chân đến quý thầy, quý sư cô và quý Phật tử và tất cả các em nhỏ đây một bài hát rất là quen thuộc, bài hát Chú Đề Bi phổ nhạc của chú Võ Tam Hân. Và với một biến Chú Đề Bi này, Kim Linh cũng xin được hồi hướng cho tất cả quý Phật tử có mặt tại đây, cầu nguyện cho tất cả chúng ta luôn luôn sống trong ánh sáng của mười phương chư Phật ạ. Kim Linh xin mời quý Phật tử cùng lắng nghe Chú Đề Bi ạ. Quý Phật tử ở đây, tức là cái bé ở đây mà mình có phục là Chú Đề Bi này thì cùng hát chung với Kim Linh cho vui nha. Chúng ta cùng hát to lên để cho con biết được vui hơn ạ.